Này là chiếc ba chân cầu led nha anh em. Quay cho anh em coi cái cầu led của nó này, nhìn hầm hố ghê chưa. Loại này nó 7m7 nha anh em, nhìn dàn nhíp mà dàn ắt quá là hầm hố và khủng bố luôn. Bảo sao mà thiên hạ mà mua xe tải lớn là đa phần cứ tập trung mua Hino là như vậy đó anh em ạ. Quá là ok.